xoa bóp, bấm huyệt, phòng và trị tiểu đường. Chào bạn. Tiểu đường hay còn gọi là bệnh đái tháo đường là một loại bệnh lý của sự rối loạn chuyển hóa và đặc trưng bởi tỷ lệ đường huyết tăng cao do tình trạng giảm tiết insulin hoặc giảm hoạt động của insulin. Có nhiều dạng tiểu đường, trong đó có tiểu đường tuyếp 1 và tiểu đường tuyếp 2. Tiểu đường tuyếp 1 thì hiện y học còn chưa có phương pháp phòng ngừa. Tuy nhiên, đối với tiểu đường tuyếp 2 thì chúng ta có thể sử dụng rất nhiều cách khác nhau để có thể góp phần vào việc kiểm soát đường huyết và nhờ vậy có thể phòng ngừa và đẩy lùi bệnh tiểu đường. Hôm nay tôi xin giới thiệu với quý bạn một bài thực hành xoa bóp bấm huyệt cổ điển sử dụng 3 huyệt quan trọng là huyệt tam âm giao, huyệt địa cơ và huyệt trương môn. Xin mời bạn cùng chú ý theo dõi và thực hành với tôi. Để theo dõi và thực hành bài này, chúng ta nên ngồi trên một chiếc ghế tựa vững chắc như thế này. Sau này, bạn có thể thực hành xoa bóp bấm huyệt cho mình ở bất cứ đâu và ở trong bất cứ tư thế nào bạn thấy thuận tiện. Nào, trước hết, chúng ta sẽ tác động lên huyệt tam âm giao. Huyệt tam âm giao là huyệt thứ 6 trên kinh tỳ. Bạn có thể xem lại kỹ hơn về vị trí cũng như cách xác định chính xác huyệt tam âm giao trong video SP6. Huyệt tam âm giao xưa nay được rất nhiều người biết đến với việc được áp dụng trong các bài tập kinh điển chữa các bệnh liên quan đến phụ khoa, nam khoa, vân vân. Tuy nhiên, huyệt tam âm giao cũng có các tác dụng liên quan trực tiếp đến các chức năng của tỳ, tức lá lách, và rồi liên quan đến tuyến tụy với sự tiết và hoạt động của insulin trực tiếp ảnh hưởng đến các tình trạng đường trong máu. Và ở trong bài tập này, chúng ta sẽ tác động lên huyệt tam âm giao trước để kích hoạt và phối hợp tăng hiệu quả trị bệnh cho các huyệt khác trong bài. Để lấy được huyệt tam âm giao để xoa bóp và bấm huyệt như nội dung của bài này, bạn chỉ cần một vài thao tác đơn giản là xác định được vị trí của nó. Cụ thể, bạn hãy làm theo tôi. Ta ngồi trên ghế như thế này. Chúng ta sẽ tìm huyệt trên từng chân. Ở đây, tôi tìm huyệt tam âm giao trên chân phải của tôi. Mời bạn quan sát kỹ rồi thực hành cùng tôi. Chúng ta sẽ xác định 2 mốc quan trọng để từ đó xác định được vị trí của huyệt tam âm giao. Đây là xương chày và đây là rìa sau của xương chày. Huyệt tam âm giao nằm sát rìa sau xương chày này. Đây là đỉnh mắt cá trong, phần xương nhô lên cao nhất. Tôi xin nhắc lại, đây là đỉnh mắt cá trong chứ không phải là rìa trên của mắt cá trong như chỗ này. Ta dùng 4 ngón tay khép chặt lại với nhau như thế này. Đặt bàn tay lên cổ chân. Mép ngoài ngón út trùng với đỉnh mắt cá trong. Mép ngoài ngón trỏ giao với rìa sau của xương chày. Điểm giao đó chính là vị trí của huyệt tam âm giao. Để tác động lên huyệt tam âm giao có rất nhiều cách làm đơn giản mà bạn có thể tham khảo. Chẳng hạn, ở đây tôi giới thiệu với bạn một kỹ thuật gọi là kỹ thuật nhấn nhả. Cụ thể, ta đặt cẳng chân nằm ngang trên mặt ghế như thế này. Rồi, chúng ta có thể sử dụng đầu ngón tay cái, hoặc đốt ngón tay giữa, hoặc thậm chí đốt ngón bàn như thế này, rồi thực hiện nhấn nhả trực tiếp vào huyệt. Mức độ nhấn tương đối mạnh, đủ gây đau trong ngưỡng chịu đựng của bạn. Với sự hỗ trợ của bàn tay còn lại, chúng ta có thể tác động lên huyệt tam âm giao như thế này một cách đủng đỉnh. Có thể làm như thế này ngay trong các buổi giải lao, thư giãn. Thời gian tác động lên huyệt này một cách liên tục khoảng từ 3 đến 5 phút. Sau đó, chúng ta sử dụng ức bàn tay như thế này ấn trực tiếp lên huyệt một lát trước khi chuyển sang tác động lên huyệt tam âm giao của chân kia, cũng với các kỹ thuật và thời gian tác động tương tự. Ngoài ra, khi bạn đã thành thạo, bạn cũng có thể tác động lên huyệt tam âm giao trong tư thế nằm. Chẳng hạn, khi bạn đang nằm ở trên giường, bạn có thể dùng gót chân bên này day ấn trực tiếp lên huyệt tam âm giao của chân kia, cũng với cường độ day ấn trong khả năng chịu đau và với thời gian liên tục từ 3 đến 5 phút là phù hợp. Sau khi đã tác động xong huyệt tam âm giao của cả hai chân, chúng ta sẽ chuyển sang tác động lên huyệt thứ 2 của bài tập hôm nay, đó là huyệt địa cơ. Bạn có thể xem lại kỹ hơn vị trí và cách xác định chính xác huyệt địa cơ trong video SP8. Cũng như huyệt tam âm giao, huyệt địa cơ cũng nằm trên kinh tỳ và đã từ xa xưa, huyệt địa cơ đã luôn luôn được tính đến đầu tiên trong việc xây dựng một liệu pháp cụ thể cho một bệnh nhân để phòng và trị tiểu đường. Và trong Đông y,
huyệt địa cơ đã được coi là một huyệt báo hiệu bệnh tiểu đường, vì nó có một đặc tính là nếu một người có bệnh tiểu đường mà bấm vào huyệt này thì sẽ rất đau, thậm chí có thể nói là vô cùng đau đớn, không chịu nổi. Để xác định được chính xác huyệt địa cơ, trước hết chúng ta hãy đặt cẳng chân tương đối vuông góc với đùi như thế này. Rồi, bạn phải xác định được một số mốc quan trọng sau. Thứ nhất, phải xác định được bờ sau của xương chày, vì huyệt địa cơ nằm sát ngay sau xương chày. Thứ hai, phải xác định được điểm lõm sát ngay dưới mông chày như thế này. Và rồi, ta chỉ cần sử dụng bàn tay với 4 ngón tay khép lại như thế này. Chiều ngang của 4 ngón này tương đương với 3 thốn. Ta đặt ngón tay cái vào khoeo chân. Đặt ngón trỏ vào chỗ lõm sát mép dưới của xương mâm chày, tức là mép ngoài của ngón tay trỏ nằm sát mép dưới của mặt dưới xương mâm chày. Và như vậy, mép ngoài của ngón út giao với mép sau của xương chày chính là vị trí của huyệt địa cơ. Để tác động lên huyệt địa cơ, chúng ta cũng có thể có nhiều cách, tùy thuộc vào tình trạng sức khỏe cũng như ý thích của từng người. Ở đây, tôi xin gợi ý bạn sử dụng đầu ngón tay cái của một hoặc tốt nhất là cả hai đầu ngón tay cái như thế này thì bạn sẽ lâu mệt hơn và duy trì được hứng thú lâu hơn. Kỹ thuật sử dụng ở đây cũng là nhấn nhả với cường độ tác động đủ đau trong ngưỡng chịu đựng của bạn. Thời gian bấm huyệt liên tục như vậy cũng kéo dài khoảng từ 3 đến 5 phút. Sau đó, bạn cũng nên sử dụng ức bàn tay để bóp lên vùng huyệt như thế này trong giây lát trước khi chuyển sang tác động lên huyệt địa cơ ở chân còn lại, cũng với các kỹ thuật và thời gian tác động tương tự. Sau khi đã tác động xong các huyệt tam âm giao và huyệt địa cơ trên cả hai chân, chúng ta sẽ tác động lên huyệt cuối cùng, đó là huyệt chương môn. Bạn có thể xem lại vị trí và cách xác định chính xác huyệt chương môn trong video LV13. Huyệt chương môn là huyệt thứ 13 nằm trên kinh can. Cũng đã từng xa xưa, huyệt chương môn được gắn với cái tên là huyệt trị tiểu đường. Trên thực tế, huyệt chương môn thường được các thầy thuốc đông y áp dụng điều trị cho các chứng bệnh liên quan đến các chứng hư nhược của tỳ, khí huyết ách tắc, u uất, chán ăn, khó tiêu, gan và la lách xương to, vân vân. Đồng thời, huyệt chương môn được đánh giá là một trong 3 huyệt quan trọng trong một bộ 3 huyệt huyền thoại trị tiểu đường là tam âm giao, địa cơ và chương môn. Để tác động lên huyệt chương môn, chúng ta cũng có nhiều cách. Song ở đây tôi xin giới thiệu với bạn một cách tác động rất đơn giản, dễ thực hiện mà hiệu quả chữa bệnh cao. Muốn vậy, chúng ta nên ngồi trên ghế tựa và ngả về phía sau nhiều nhất có thể, sao cho các xương sườn được nhô lên cao nhất. Rồi, cũng như trong nội dung video LV13, tôi đã hướng dẫn rất kỹ cách xác định huyệt chương môn. Huyệt chương môn nằm sát ngay đầu xương sườn thứ 11. Ở đây là đầu xương sườn tự do, tức là nó không được kết nối với xương ức như 10 đôi xương sườn phía trên. Trên thực tế, đầu xương sườn thứ 11 này nằm ngang với đầu khuỷu tay nếu ta để tay ở vị trí như thế này. Tuy nhiên, để việc điều trị bệnh có hiệu quả tốt nhất, chúng ta nên tác động vào huyệt càng chính xác càng tốt. Cụ thể, cũng ở chính vị trí ngang với đầu khuỷu tay này, bạn hãy cố gắng sờ và tìm ra đầu chiếc xương sườn thứ 11. Đây là đầu khuỷu tay của tôi, và đầu xương sườn thứ 11 sẽ nằm loanh quanh đâu đó ở khu vực này. Đây, tôi sờ các đầu xương sườn ở phía trên để tìm ra điểm khác biệt. Đây rồi, nếu như ở phía trên tôi thấy có một sự liên tục, thì xuống đến đây tôi thấy rõ đầu của một chiếc xương sườn. Vì đây là cái đầu tiên nên chắc chắn nó là đầu xương sườn thứ 11 tôi cần. Nằm sát ngay phía trước của đầu xương này chính là vị trí của huyệt chương môn. Và thay vì tác động vu vơ và hời hợt lên cả một khu vực bụng ngang với đầu khuỷu tay, chúng ta sẽ cố gắng tác động một cách chính xác lên đúng vị trí của huyệt chương môn, tức là tác động vào ngay đầu xương sườn thứ 11 này. Nào, chúng ta ngồi ngả về phía sau và nâng sườn lên cao một cách tự nhiên nhất có thể. Chúng ta sẽ sử dụng 2 ức bàn tay như thế này, day trực tiếp vào 2 vùng huyệt chương môn ở hai bên sườn, tức là ta sẽ day vào đầu của 2 xương sườn thứ 11 nằm ở hai bên như thế này cùng một lúc. 2 ức bàn tay day theo hình tròn, ngược và xuôi chiều kim đồng hồ tùy vào từng tay. Lực ấn lên huyệt cũng tương đối mạnh, tuy không gây quá đau nhưng cũng gây ra một sức ép kích thích tích cực lên huyệt. Chú ý là có thể có người sẽ hiểu sai khi làm việc này, tức là họ nghĩ rằng cần phải xoa bóp vào các nội quan nằm ở bên trong. Cụ thể ở đây, ở bên trong mà nằm sát ra phía ngoài nhất,
bên phải sẽ là gan, bên trái sẽ là dạ dày. Mục tiêu là tác động vào huyệt trương môn mà lại đi xoa bóp trực tiếp cho gan và dạ dày như vậy là không đúng, không có hiệu quả chữa trị tiểu đường như mục tiêu của bài tập này. Trên thực tế, bạn có thể day lên huyệt trương môn ở hai bên sườn như thế này trong thời gian liên tục từ 3 đến 5 phút. Xong, nếu bạn day nhẹ nhàng thì có thể kéo dài lâu hơn, thậm chí có thể đến 10 phút. Ngoài ra, bạn cũng có thể day lên huyệt trương môn khi bạn đang ở trên giường, tốt nhất là trước khi đi ngủ và ngay sau ngủ dậy. Tóm lại, với một bộ 3 huyệt quan trọng vừa nêu là tam âm giao, địa cơ và trương môn, bạn nên thực hiện việc xoa bóp và tác động lên chúng thật thường xuyên và đều đặn. Hãy coi đây là một việc tập thể dục suốt đời cho bạn. Một cuộc sống tích cực và lành mạnh không thể thiếu việc luyện tập thể dục, và nếu bạn có vấn đề về đường huyết thì hãy thêm việc xoa bóp và bấm huyệt này vào cùng danh sách với các mục tập luyện hàng ngày của bạn. Chúc bạn thực hành tốt, siêng năng tập luyện, phòng và trị tiểu đường có hiệu quả. Cảm ơn bạn, tạm biệt và hẹn gặp lại.